tay đem đinh ra mài. 5, 4, 3, 2, 1 hết giờ. Ở đây. Sao ở đây? Đinh ra mài là mài đinh chứ có gì. Đây này có xưởng gỗ to đùng gì. Đúng không các bác? Đây xưởng gỗ bác to đùng. Đinh ra mài là mai đinh. Mai đinh. Đinh mài là mai đinh luôn. Con này đố mẹ. Bà cứ cười khổ. Con lại đố mẹ. Tỉnh nào là nơi con chia tay ăn Yến? Mày yêu con Yến ai biết được. Bây giờ để hỏi tỉnh nào chia tay con Yến. Thế nó mới hay gì? Không biết. Sao không biết? Chịu. Chịu ấy. Yên Bái. Yên Bái. Yên Bái là con bay con Yến nó thế. Chia tay con Yến. Thua liếc chèo các bác à. Con lại đố mẹ. Tổng thống nước Mỹ nào sinh ra ở Phú Lãng Bắc Ninh? Này. Ok. Tổng thống Mỹ ở bên Mỹ là Phú Lãng Bắc Ninh nào? Ở Phú Lãng Bắc Ninh luôn. Không có. Có. Tao bảo không có. Mẹ cứ ra đấy xem. Không có. Ủa đừng khóc. Không có bác à. Thôi mày đừng khóc nữa. Xấu lắm. Xấu đến kết cấu nó đẹp. Mặt tiền nó chẳng ra gì. Bên trong nội thất tiền gì bất ngờ. Cứ cạnh mình có cái nữa mà. Thôi đừng chỉ tay nó bằng cái đó. ôi trời ơi. Không có chả thấy có một giọt nước mắt nào cơ. Nước mắt là đâu không nhỏ này giọt. Nhỏ đi đâu. Nước vào trong. Này còn lái kim không lái kim. Chịu chưa? Chịu. Donald Trump. Rồi này Donald Trump bên Mỹ cơ mà. Ở bên vào Phú Lãng luôn. Mẹ hỏi các bác bay xem có phải Phú Lãng Bắc Ninh chưa sản xuất ra chung cho mày không? Không biết con gì đó. Bảo rồi ngu. Thôi đi. Mày ngu đấy. Cháu đi nói mẹ. Thôi còn gì tốt mẹ. Thôi nha. Về địa lý là mẹ kém. Còn bây giờ về toán học đấy. Ngày xưa con hỏi mẹ đi học được mấy bài toán? 2,5. Ôi là kẹt con. Con bao nhiêu? 2,6 toán này. Cô giáo quý nó lắm. Quý thế nào? Giữ 6 năm học lớp 1. Ui dồi. Mai mới cho lên lớp 2 đấy. Mà khen con suốt. Thế thế nào? Học sinh cá biệt này. Đấy. Tức là đặc biệt đấy. Đặc biệt đấy. Quan tâm con suốt này. Này. Bây giờ phải thuộc bài chủ trương thì mới làm được bài của con. Rồi. Các bác đừng vứt bài của bài nhá. Chép bài kinh lắm nhá. Chép bài kinh. Món gì trường nấu là chín? Chả có món gì chưa nấu là chín cả. Có thuộc bài chủ trương không? Thuộc. Thế 3 cái 3 của ấy chín. Thế nó là con gì? Con gì? Con 33. Thế mà thuộc bài chủ trương. Thằng nào 2,5 làm sao mà 2,6 được đúng không? Học dốt. Bây giờ lại có một bài toán nữa. Mà mẹ đưa tay ra đây. Quay tính mẹ đâu? Đây. Quay tính xe ra. Quay tính gì mà nắm nhẫn đấy. 2 cái nhẫn tây. 1 cái mỹ ký. Bà kia ăn thường gì không? Con đố mẹ. Trên một chuyến xe khách. Trên một chuyến xe khách. Đi từ Hà Nội. Đi từ Hà Nội. Về Mai Đình. Về Mai Đình. Trên xe có 5 người. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Xe đi một đoàn có 3 bà chuồng. 5 bà lên. Xe đi một đoàn có không ông nào lên. Một bà chuồng. Xe đi một đoàn 6 xuống. 6 bà lên. Sau này 2 bà lên. Không bà nào xuống. Thế đi một đoàn không ông nào xuống. Không bà nào lên. Xong không ai lên. Không ai xuống. Mệt không chịu được. Mày không chịu được. Xe đi một đoàn 3 bà xuống. Một bà lên. Hai lên. 5 bà xuống. 6 xuống. Không bà nào lên. Mệt không chịu được. Mày không chịu được. Xe đi một đoạn 3 bà lên. Hai xuống. Hỏi từ nay đến giờ xe cay mà áo đen kia cắn bao nhiêu hạt sữa rồi? Mày hiểu sao đấy? Đang hỏi trên xe có bao nhiêu người lên, bao nhiêu người xuống. Câu hỏi là áo đen cắn bao nhiêu hạt xương? Cắn bao nhiêu hạt rồi chị ơi? Hả? Con đếm được rồi. Từ lúc con đố bài này cắn 15 hạt. 15 hạt trên một phút. Rồi. Đấy. Ổ chưa? Thôi thì cứ ăn đi em đố theo rồi. Bây giờ đố về bài hát. Các bác ca sĩ đừng có vứt bài vào nhá. Con đố mẹ về ca nhạc. Bài hát nào nói về người con cá Hà Nội giống đài? Này, cái gì? Đừng có nói con số con gái Hà Nội. Có luôn. Bây giờ không ai gái dầm cả. Có Thu Phương hát bài này rồi. Ở đâu? Hát tuốt ở trên băng đĩa này. Bài nào? Có phải em mùa thu Hà Nội. Như nào? Trời sáng thu anh lọt là
hết là càng là đẹp. Không còn cái gì luôn. Thằng này bứt lá lót cho con gì nữa. Đúng các bác. Các bác trả ấy thì cười người ta có tay. Con lại đố về một cô gái nữa. Bài hát nào? Thôi, không đố nữa. Bây giờ mẹ mà gọi em đi ra đây để cho con gặp cái hành suốt từ nãy giờ mệt cũng chịu được. Mệt cũng chịu được. Ghét nhất phải học kẻ này. Mẹ gọi em đi đây. Kẻ mẹ cứ câu giờ bác tráng bác lại chửi con đấy nào. Cứ câu giờ gọi em đi đây con. Đi đây. Mẹ cứ đùa. Đi đây bà. Cái gì? Đi đây. Bà đùa tôi không? Hả? Bà đùa tôi không? Bà muốn ăn cái đàn. Muốn đùa. Bà nghĩ tôi rảnh rỗi để tôi đến đây cho bà đùa tôi phải không? Hả? Ở trên phây nó khác cơ. Trên phây mặt nó bóng loáng nhưng nó có nhăn nháng như cái bán cà phê này đâu. Hả? Đấy người ta chụp ảnh 720 độ. 720 độ bà trắng em cho bà lừa tôi đúng không? Thì ra là thế. Năm nay bao nhiêu tuổi? 5.6. 5.6. 56 tuổi. Ui dồi ôi, hơn người ta 11 tuổi. Có được không? Điền không chịu được ý. Ngay từ đầu đến đây bảo người ta một câu để người ta còn lượn đi từ nước vào trong. Đằng này cũng ai cái quy cho mà đầu mẹ con cuối cùng con là yêu mẹ. Điền không chịu được. Để ít thì tôi hỏi các bác Mai Đình xem có đồng ý không? Các bác ơi có đồng ý không? Có đồng ý không? Sao mà không? Sao này không? Xuống. Qua tháng. Thôi các bác đi bảo không đồng ý. Này ho. Cho cháu xuống đi ngồi lên đi. Nhưng mà tự nhiên tôi thấy thương. Tôi nghĩ rồi. Tuổi tác cũng không thành vấn đề. Miễn là ta mãi được về với nhau. Không chê người ta già đâu. Thôi thì đã. Già mà đêm nào tôi đu xà nhà 4 cái. Không sợ. Nghe chưa? Tôi quyết định rồi. Từ giờ phút này trở đi tôi xin vào ngành hàng không. Để tôi làm phi công. Cái gì? Tôi lái bà ấy. Bà là máy bay đấy. Mặc dù sắp bán sách bùn đến nơi tôi vẫn lái. Nhá. Lần sau cấm nó lên phây để lừa anh biết chưa? Ra đây. Thôi các bác ạ. Lỡ ngớ với em vớ phải con tiên. Lỡ ngớ với em vớ phải cô tiên. Thế bây giờ em đưa về Mai Đình ra mắt các bác. Các bác có đồng ý không ạ? Đấy vỗ tay rồi. Đấy khổ lắm. Các bác nhìn em với mẹ em mà đẹp thôi. Thôi con xin lỗi em. Anh xin lỗi mẹ. Thôi không sao cả, thôi miễn đấy. Thế bây giờ đi vào bên kia đi nhá. Đứng đợi anh một lát xong anh vào. Bây giờ đứng đây hát tặng các bác 1-2 bài xong anh vào nhá. Ok nhá. Chào các bác Mai Đình nha. Đấy có ai chứ có tiền. Thôi nhưng có tiền thì đi vào lên. Anh ơi cho em mượn cái máy cái. Tao cắt bỏ một cái ra, tao còn 2 cái. Bây giờ em hát bài được không các bác? Thế không tay cái. Hát bài chút hết rồi. Mày tao liệt thế mày. Bây giờ anh đánh đàn. Tao coi đặt đồ nhìn như thật đấy. Đấy nha. Mày nhìn lại. Nè, đeo cho sáng lên. Tao đeo thích, bây giờ quay này cho sáng đi. Quay này nó có phải quay cả màn hình đâu, nó được quay cái kia. Đó là xin gửi tới các bác bài hát được thời lên không ạ? Cho em số 3 bây giờ không nào. Đầu xuân xin chúc Mai Đình quê ta một năm an khang phát lộc thoáng tay. Xuân này hồn xuân hoa tưng bừng đua nở trăm hoa rộn vang tiếng nhạc lời ngoài kia nắng lên lung linh ngôi
đầu xuân xin chúc mai tình yêu một năm an khang phát lộc phản sao xuân hoa tươi bừng luôn ở trong hoa giờ vang tiếng nhạc lời ca ngoài kia nắng lúc môi cười và để đó vui sao lòng người ở hiên gặp tiên vô duyên thiên lý ngộ lời danh đã lời thắm tình xuân tuyệt vời đâu ai có ba đời bạn bè tôi ơi sang khó qua rồi vậy mà đi tôi đâu ai có ba đời nhiều người tôi thương may mắn đến rồi được thời lên đâu ai có ba đời bạn bè tôi ơi gian khó qua rồi vậy mà đi đâu ai có ba đời nhiều người tôi thương may mắn đến rồi được thời lên được các bạn Quá được. làm được không nhỉ Em vài đứa. Ba vài đứa. Vài đứa. Vài đứa. bye bye các bạn kẹt đó bây giờ em xin gửi tới các bác bài hát lần đầu tiên em hát ở đây đó là bài hát của nhạc sĩ Vinh Sử trong đầu ném đây nó mang tên khi không ạ vỗ tay em cái không ạ cảm ơn em đánh thêm bài khi không đây đây anh bảo này chỉ cần thế này thôi nó rất nhanh đây đấy khi rồi chữ khi rồi khi này dạ ba ok đó Mày nhớ video Mày nhớ ra đi lâu rồi hết pin 30%. Còn 26 vừa 30 mới hết được 4%. khi không em lại ngoảnh mặt làm anh tôi tìm khi em bằng điều gì lầm lỗi em ơi vòng nhỏ to đôi lời hay dần mất lòng nhau thôi khi không em lời kiếm chuyện hay là em quen người khác xa
bây giờ tình đã bay cao một lần xót xa không chờ thôi xin thề không còn lần bây giờ tình đã bay cao một lần xót xa không chờ thôi xin thề không còn lần nhưng mà anh đó rồi dạ bây giờ anh làm quyết bài nữa thì ai để tụi mình